go. Mang cái súng táo của mày đây. Mang táo đây. Bỏ đây. Tao không bỏ đây. Bỏ. Mày lên đi. Mày làm sao đây? Đây. Lo phải em đâu quá. Biết sự lợi hại của tao chưa? Mày, tao nó về đây. Oh no. Tao nó về đây. Đi. Mày, kiểm soát người nào đi. Mày. Hello. Alo. Tao đã bắt được bạn mày rồi. Côn đồ thì 2 tiếng nữa. Mang 2 cây tòng đây. Không đừng có trách tao đấy. Oh no. Rồi, mày đi canh gác đi. Ok. Nope. Có chuyện gì vậy? Cha bị bắt rồi. Nó đòi 2 cân táo. Say what? Đi thôi. Đi rồi. Ok. Dừng lại. Mày đưa quả táo này cho tao như này. Của em mà. Mang đây. Của em mà. Mang đây. Của em mà. Sao? Hey you.
Mày, nhớ ra rồi. Đi thôi. Chúng mày nhớ mặt tao đấy. Đi ơi.